Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sự kiện Hàn Lập kết anh đã gây chấn động tam giới. Đằng sau dị tượng kinh thiên mà mọi người nhìn thấy là cả quá trình tưởng chừng như thời khắc sinh tử cuối cùng của đời người. Có thể nói, quá trình toái đan kết anh hung hiểm khôn cùng, kinh mạch nghịch chuyển mang đến nỗi đau đớn tưởng chừng sống không bằng mất. Thế nhưng, với ý chí sắt đá và sự trợ giúp của dược lực thần kỳ từ cửu khúc linh sâm, Hàn Lập đã cắn răng chịu đựng. Nhưng thử thách thật sự lại đến từ tâm ma. Những tưởng đã có dưỡng hồn mộc, Bà La Châu hộ thân cùng định linh đan trong tay, cửa ải này sẽ dễ dàng vượt qua. Nào ngờ, tâm ma quỷ quyệt và lợi hại hơn xa tưởng tượng. Nó đào sâu vào những nỗi sợ hãi thầm kín nhất, dựng nên những ảo cảnh chân thật đến đáng sợ. Cố Hương bị tàn sát, cha mẹ tiểu muội gặp nạn, bản thân tu vi mất hết, bí mật tiểu bình bại lộ và bị cả tu tiên giới truy sát. Lửa giận và nỗi sợ hãi suýt nữa đã nhấn chìm Hàn Lập. May thay, vào giây phút then chốt, các bảo vật đã giữ lại cho hắn một tia thanh tỉnh, giúp hắn phá tan ảo giác. Chưa kịp hoàn hồn, tâm ma lại răng ra những ảo mộng ngọt ngào. Đoàn tụ gia đình, thành thân cùng Nam Cung Uyển, thậm chí là cảnh tượng Mặc Thị tỷ muội và Trần Sảo Thiến chung một chồng. Tiếp đó là viễn cảnh tu vi đại thành, xưng bá thiên nam, phi thăng linh giới. Say mê trong những giấc mộng hạnh phúc và quyền lực đó không biết bao lâu, Hàn Lập cuối cùng cũng đột nhiên tỉnh ngộ, thoát khỏi sự mê hoặc, chính thức ngưng kết thành công Nguyên Anh. Khoảnh khắc Nguyên Anh hình thành, từ thiên linh cái bay ra là một cảm giác kỳ diệu. Hắn chính là Nguyên Anh là hắn, nhưng lại không thể khống chế. Nguyên Anh tựa một đứa trẻ sơ sinh vô tư lự, nô đùa trên đỉnh đầu, đưa tâm cảnh hắn vào trạng thái phản phác quy chân. Đúng lúc này, bên ngoài động phủ, hai vị trưởng lão của Lạc Vân Tông xuất hiện. Lão giả tóc trắng hắng giọng nói: "Tại hạ Lạc Vân Tông Trình Thiên Khôn, chúc mừng đạo hữu kết thành Nguyên Anh." Bên trong, Hàn Lập sau một thoáng nhíu mày, liền ra lệnh cho Ngân Nguyệt tạm thời ẩn đi và gỡ bỏ cấm chế, sớm muộn gì cũng phải cho đối phương một lời công đạo. Quang vụ màu xanh tan ra, mở một lối đi, hai vị trưởng lão bay vào, và trước mặt họ là một thanh niên áo xanh, tướng mạo bình thường, tuổi chừng đôi mươi, đang mỉm cười chào đón. Suy nghĩ đầu tiên trong lòng hai người chính là xấu hổ, một người lạ mặt mượn linh địa của tông môn để kết anh lại bày ra cấm chế lợi hại mà họ không hề hay biết, quả thực là chuyện mất mặt. Sau màn chào hỏi khách sáo, sự chú ý của hai vị trưởng lão va phải con khôi lỗi cự viên do Hàn Lập luyện chế. Họ không khỏi kinh ngạc trước trình độ khôi lỗi thuật của hắn và nhân cơ hội này để thăm dò lai lịch. Nghĩ đến đây, Trình trưởng lão mỉm cười hỏi: "Chẳng lẽ đạo hữu xuất thân từ tu sĩ nơi cực Tây?" Hàn Lập nửa thật nửa giả đáp rằng mình học được thuật này từ một điển tịch vô danh và bản thân là tu sĩ thiên nam chính hiệu, xuất thân từ Việt Quốc. Khi được hỏi về tuổi tác, câu trả lời của Hàn Lập đã khiến cả hai vị trưởng lão chấn động. Tại hạ tính ra có lẽ khoảng hơn 200 tuổi. 200 tuổi kết thành Nguyên Anh, đây là thiên tài ngút trời, một tồn tại có tiềm năng kinh thiên động địa trong tương lai. Nhận ra điều này, hai vị trưởng lão nhìn nhau, nhanh chóng truyền âm thương lượng, họ quyết định phải lôi kéo bằng được nhân tài này, tuyệt đối không thể kết thù. Ngay lập tức, Trình Thiên Khôn trịnh trọng lên tiếng: "Nếu Hàn huynh đệ là tán tu, không ngại thì hãy gia nhập Lạc Vân Tông chúng ta, đạo hữu sẽ có địa vị ngang hàng với huynh đệ chúng ta, trở thành thái thượng trưởng lão." Tất nhiên không chỉ nói suông, hai sắc đưa ra những điều kiện vô cùng hấp dẫn, nào là không bị lễ nghi phiền phức, được cung phụng linh thạch hàng năm, có thể sai phái đệ tử làm việc, và quan trọng nhất là được hai vị Nguyên Anh kỳ tu sĩ trăm năm kinh nghiệm tu luyện chỉ điểm, giúp bớt đi con đường vòng. Lời đề nghị này quả thực đã chạm đến chỗ ngứa của Hàn Lập. Hắn vừa mới đột phá, kinh nghiệm tu luyện Nguyên Anh kỳ gần như bằng không. Sau một hồi trầm ngâm, hắn xin 3 ngày để suy nghĩ. Sau khi hai vị trưởng lão rời đi, Ngân Nguyệt hiện nguyên hình bạch hồ, chậm rãi bước vào. Hàn Lập hỏi về phương pháp mở Hư Thiên Đỉnh. Ngân Nguyệt tiết lộ rằng Hư Thiên Đỉnh không phải cổ bảo thông thường, mà là một thông thiên linh bảo từ thời thượng cổ với uy năng kinh người. Mấu chốt để mở nó chính là luyện hóa Kiềm Lam băng diễm. Nàng cũng cho biết trong đỉnh đã không còn cổ bảo nào khác ngoài 2 viên Bổ Thiên Đan, vì chúng đã nhân cơ hội trốn ra ngoài qua nhiều năm. Nhưng điều khiến Hàn Lập kinh ngạc hơn cả là nhận định của Ngân Nguyệt về chiếc tiểu bình thần bí của hắn. Nàng phỏng đoán với công năng nghịch thiên là thúc giục linh dược, tiểu bình này có thể không phải sản vật của nhân giới mà là do tu sĩ thượng giới hoặc tiên nhân luyện chế. Cuối cùng, Hàn Lập hỏi ý kiến Ngân Nguyệt về việc gia nhập Lạc Vân Tông. Cô nàng phân tích rằng việc này có lợi cho quá trình tu luyện và củng cố thế lực của Hàn Lập. Bởi vậy, 3 ngày sau Hàn Lập chính thức đồng ý gia nhập Lạc Vân Tông. Hai vị trưởng lão vui mừng khôn xiết. Theo yêu cầu của Hàn Lập, mọi nghi thức đều được giản lược. Hắn chính thức ra mắt các tu sĩ kết đan trong tông môn. Nhiều người trong số họ, bao gồm cả những vị sư tổ trước đây của hắn như Tống Ngọc, giờ đây đều phải cung kính gọi một tiếng Hàn sư thúc. Tiếp theo, Hàn Lập chọn một ngọn núi có địa thế mậu phong độc đáo để làm động phủ mới. Hắn nhanh chóng khai mở động phủ và bố trí một trận pháp lợi hại, bao phủ cả khu vực trong sương mù. Mọi việc xong xuôi, hắn quay lại dược viên cũ để thu dọn, nhưng chờ đợi hắn ở đó là bóng hình yểu điệu của Mộ Phái Linh. Nữ tử từng kiêu ngạo này giờ đây lại cung kính thi lễ, đồng thời khẩn cầu nói: "Mộ Phái Linh có mắt không tròng, trước kia nhiều lần mạo phạm Hàn tiền bối, mong rằng tiền bối không lấy làm phiền lòng, nhưng vạn bối có một chuyện muốn nhờ, hy vọng tiền bối có thể thành toàn cho. Không biết Hàn tiền bối có thể nhận Phái Linh làm môn hạ, tiểu nữ tử nhất định cả đời phụng dưỡng tiền bối, quyết không rời bỏ nửa chừng."
Câu chuyện của Hàn Lập tại Lạc Vân Tông từ đây mới thực sự bắt đầu. Liệu hắn sẽ đối mặt với thỉnh cầu này ra sao? Con đường tu luyện phía trước còn những thử thách nào đang chờ đợi? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.